Làng chúng tôi có một bí mật. Đàn ông đến 18 tuổi được uống bí mật. Loại sữa đặc biệt này không chỉ làm đẹp, trắng da, uống vào còn kéo dài tuổi thọ. Nhiều thương gia giàu có trả giá cao để mua. Đến sinh nhật 18 tuổi của anh tôi, bố đưa anh ấy vào miếu Lỗ Thần. Bố bảo, ở chung một đêm với Lỗ Thần nương nương là có thể tách được sữa lỗ. Nhưng khi anh tôi từ miếu Lỗ Thần về, như biến thành người khác. Anh ấy hét vang với tôi, em trai, chạy mau. Ngày anh tôi thành niên, bố mua 2 con cá chép lớn từ chợ về. Nấu một nồi súp cá đầy. Mùi súp thơm lừng bay ra từ bếp. Tôi thèm đến chảy nước miếng. Nhưng anh tôi trông chẳng vui vẻ gì. Anh ấy đứng dưới cây lớn trong sân. Giọng trầm trầm nói với tôi, Lục Quan, em nhất định phải học giỏi. Thi đỗ cấp 3 ở thành phố. Sau này đừng quay lại cái làng này nữa. Tôi không gật đầu ngay. Vì đàn ông trưởng thành trong làng chẳng cần làm việc nặng. Chỉ dựa vào sữa là đủ sống sung túc. Thấy tôi không đồng tình, anh ấy chỉ biết lắc đầu bất lực. Quay vào nhà. Đến lúc uống súp cá, bố bảo anh tôi uống nhiều vào, no bụng mới ra sữa được. Anh tôi im lặng. Mãi sau mới bố, con là đàn ông. Con có tay, có sức, không muốn bán thân kiếm tiền. Con có đi được không? Chưa nói hết câu, bố đã tát anh ấy một cái. Gầm lên, nói vớ vẩn gì đấy? Dựa vào sức, mày kiếm được mấy đồng? Đàn ông trong làng đều kiếm tiền bằng thân thể. Mày cao quý hơn người khác sao? Anh tôi ôm mặt, nghiến răng nói, tôi thà nghèo cả đời, còn hơn kiếm tiền bẩn. Bố lập tức vớ thanh củi trên tường, định đánh anh tôi. Tôi vội chạy tới chắn trước anh. Bố, có gì từ từ nói. Hôm nay sinh nhật anh ấy, đừng đánh anh. Bố mới dừng tay. Ngực phập phồng vì tức. Nhìn tôi, bố bực bội bảo, đợi mặt trời lặn, phải đưa con đi gặp Lỗ Thần nương nương. Mau thay bộ đồ mới hôm qua mua đi. Nghe bố nói vậy, anh tôi vào phòng, ném đồ mới xuống đất, dậm chân thật mạnh. Thấy tôi thò nửa đầu qua cửa. Anh ấy nhìn tôi bằng ánh mắt kỳ lạ. Lục Quan, anh sợ lắm. Đi miếu Lỗ Thần gặp Lỗ Thần nương nương, cả đời này anh tiêu luôn. Anh muốn trốn khỏi cái làng này. Em giúp anh được không? Tôi gật đầu. Dù không hiểu sao anh ấy phải trốn, nhưng tôi vẫn đổi áo với anh. Anh bảo tôi ở lại phòng anh. Rồi bố đang rửa bát trong bếp. Lén chuồn ra cổng. Bố rửa bát xong, ra cửa phòng anh nhìn lướt qua. Cửa hé một khe. Tôi ngồi quay lưng lại, nên bố chẳng phát hiện ra. Đợi đến khi trời tối, bố đẩy cửa vào, giọng dịu đi nhiều. Bảo, Lục Thần, đi với bố nào. Trưởng làng với mọi người đợi ngoài kia. Tôi chột dạ, không dám quay lại. Thấy tôi mãi không đứng dậy, bố bật đèn, bước tới trước mặt. Nhìn tôi, mắt bố trợn to. Sao con mặc đồ của anh mày? Anh mày đâu? Anh mày? Tôi ấp úng, lấy hết can đảm, nắm tay bố cầu xin. Bố, tha cho anh con đi. Anh ấy không muốn gặp Lỗ Thần nương nương. Anh trốn rồi. Mấy người tìm không ra đâu. Nghe anh tôi chạy mất, bố tôi tát một cái, đẩy tôi ngã nhào lên giường, tức đến mức mắt như bốc lửa. Nuôi 2 đứa mày để làm gì chứ? Nói rồi, bố sải bước ra sân. Dân làng nghe tiếng động trong nhà, ai nấy thở dài thườn thượt. Xong rồi, giờ biết làm sao? Chọc giận Lỗ Thần nương nương, làng mình to luôn. Đúng thế, Lục Thần là người duy nhất trong làng năm nay đủ 18 tuổi. Giờ kiếm ai thay đây? Trưởng làng lên tiếng, đừng hoảng. Tôi đã lường trước bất chắc, nên sáng nay đã bố trí người canh các lối ra làng. Yên tâm, nó chạy không thoát. Tôi đi tìm cùng mọi người. Hôm nay dù có trói, cũng phải lôi nó vào miếu Lỗ Thần. Bố tôi lấy một cuộn dây dưới chân tường sân,
cùng trưởng làng và mọi người vội vã ra cổng. Cuối cùng, bố bắt được anh tôi trong nhà vệ sinh khô của nhà bạn phía tây làng. Bố lôi anh ấy ra từ cạnh hầm phân, đè anh xuống đất, trói chặt. Tôi không muốn gặp Đỗ Thần. Tôi không muốn thành kẻ nửa nam nửa nữ. Ép tôi là phạm pháp. Trưởng làng vội lấy băng keo bịt miệng anh. Tôi núp trong bóng tối. Nhìn, họ dùng đòn gánh khiêng anh tôi lên núi sau. Tôi ngập ngừng. Rồi nhấc chân bám theo. Đến chân núi. Trưởng làng trò chuyện đôi câu với người gác lối lên. Rồi tiếp tục khiêng anh tôi lên núi. Núi sau toàn vách đá dựng đứng. Chỉ có một con đường nhỏ lên núi. Tôi không theo tiếp được. Đành về nhà nằm. Trên giường tôi trằn trọc mãi. Thức trắng cả đêm. Sáng hôm sau, bố cuối cùng dẫn anh tôi về. Tôi vội chạy ra sân. Nhưng thấy mắt anh tôi đờ đẫn. Đi đứng loạng choạng. Mà áo trước ngực anh dính đầy vệt trắng. Thấy tôi, anh ấy như chợt thấy xấu hổ. Ôm ngực bằng hai tay. Hốt hoảng chạy vào nhà. Khóa cháy cửa từ bên trong. Bố tôi thì nở nụ cười trên mặt. Vỗ vai tôi, bố bảo. Lỗ Thần nương nương rất hài lòng với anh con. Ra sữa còn nhiều hơn dê núi. Bán được khối tiền đấy. Sau này nhà ta phát tài rồi. Tôi chẳng biết nói gì. Chỉ lặng nhìn về phòng anh. Anh ấy chắc khổ sở lắm. Ở miếu Lỗ Thần, anh đã gặp chuyện gì? Cả ngày, anh tôi nhốt mình trong phòng. Bố bảo tôi mang súp cá chép cho anh 3 lần. Lần nào vào tôi cũng thấy súp còn nguyên. Trên sàn cạnh đó có vài bãi. Anh nôn ra. Đến tối, anh tôi cắn môi, rên lên đau đớn. Trán lấm tấm mồ hôi lạnh. Bố tôi bảo, đây là căng sữa. Chẳng biết bố kiếm đâu ra cái máy hút sữa. Định giúp anh hút. Thế, anh tôi bật dậy ngay. Ông gối co vào góc tường. Khàn giọng bảo, đừng lại gần. Đừng chạm, hút sữa ra là còn đỡ khổ. Bố tôi nói. Định vươn tay kéo anh. Không ngờ anh tôi như phát điên nhảy xuống giường. Loạng choạng chạy ra cửa lớn. Chân bố tôi không nhanh nhẹn. Gọi tôi đuổi theo. Đưa luôn máy hút sữa cho tôi. Dặn anh ấy đừng tự bóp bậy. Nếu không là phí của. Toàn tiền đấy. Tôi nhìn cái máy hút sữa trên tay. Cảm giác nhục nhã dâng trào. Giận dữ hết. Bố xem anh con là gì? Máy đẻ, gia súc sao? Bố tát tôi một cái. Không ngờ cực khổ nuôi mày bao năm. Được 2 đứa vong ân bội nghĩa. Tôi ôm mà nóng rát. Bất chấp tất cả, lao ra khỏi nhà. Chạy thẳng tới nhà máy bỏ hoang nơi anh tôi trốn. Gặp lại anh tôi. Áo phông anh ấy ướt sũng. Mùi sữa nồng nặc sộc lên. Tôi nhẹ nhàng bước tới gần. Rồi dịu giọng anh. Anh nhịn đói cả ngày rồi. Về nhà với em nấu mì cho anh, được không? Đi đi, anh không muốn gặp ai hết. Anh ấy ôm gối trước ngực. Mặt chẳng chút cảm xúc bảo. Anh kể em nghe. Anh đến miếu Lỗ Thần, xảy ra chuyện gì vậy? Tôi ngồi xuống viên gạch cạnh anh. Cố gắng trò chuyện. Anh tôi im lặng một lúc. Mãi sau mới ngẩng lên nhìn tôi. Em Tám, nghe anh này. Trốn đi, trước 18 tuổi rời khỏi làng này. Tôi ngơ ngác gật đầu. Chìa tay ra. Anh, về nhà với em đi. Về đến nhà, cơn giận của bố cũng nguôi bớt. Bố nấu súp cá chép, thêm bánh bao cho anh. Anh vừa ăn vừa rơi nước mắt to như hạt đậu. Tôi nghĩ, từ nhỏ tới lớn anh chưa từng tủi thân thế này. Dưới lời khuyên nhủ tận tình của bố, anh tôi ăn xong chiếc bánh bao cuối cùng. Lau mắt, đi ra cửa bếp, nói, Bố yên tâm, con sẽ dùng sữa kiếm tiền lớn. Cho bố và em út sống tốt. Bố đang rửa bát. Vui đến nếp nhăn mắt cũng hiện ra. Tốt lắm, cả nhà ba người ta sống ngày càng khá. Từ đó về sau, anh tôi ngày nào cũng lên núi sau. Mỗi lần về đều cho ra cả chậu sữa.
Bố đưa sữa cho trưởng làng bán hộ. Chỉ vài ngày đã kiếm được mấy nghìn. Nhưng anh tôi vẫn dặn tôi học hành chăm chỉ. Không cho tôi hỏi về Lỗ Thần nương nương. Học phí anh đã để dành sẵn cho tôi. Bảo tôi sớm ra ngoài đi học. Rời khỏi làng. Nhưng hôm đó trưởng làng xách 2 con cá chết tới nhà. Bảo bố tôi, hôm nay tôi đến là có chuyện muốn bàn về Lục Thần. Bố dẫn trưởng làng vào phòng anh tôi. Thấy chậu sữa cạnh tường. Trưởng làng hài lòng vỗ vai anh. Lục Thần, sữa của cậu đã mang về một hợp đồng lớn cho nhà máy. Lỗ Thần nương nương rất thích cậu. Cậu thu dọn đồ đạc đi. Mai dọn lên miếu Lỗ Thần trên núi ở luôn. Nghe thế, anh tôi nhíu chặt mày. Mặt bố tôi cũng bỗng nghiêm trọng. Bố nắm tay trưởng làng. Đang yên đang lành bảo ở miếu Lỗ Thần. Có phải không ổn không? Thân thần vốn yếu, lỡ như... Trưởng làng hừ mạnh một tiếng. Chỉ tay vào nhà gỗ tồi tàn của tôi. Với điều kiện nhà anh thế này, được Lỗ Thần nương nương để mắt tới là phúc nhà anh. Sao nào? Không muốn kiếm tiền cưới vợ cho 2 thằng con sao? Ngược lại anh tôi khuyên bố. Lên núi thì lên. Bố yên tâm đi. Con không chết được, nhưng chẳng được vài ngày anh tôi mất tích.